Có những người dù tài giỏi, chăm chỉ nhưng cả đời lận đận. Ngược lại, có những người luôn gặp may, như được chở che giữa dông bão. Khác biệt nằm ở đâu? Chính là dương khí. Vậy, dương khí là gì mà khiến một người có thể chuyển vận mệnh từ đen tối sang rực rỡ? Tại sao dương khí yếu, bệnh tật và xui xẻo cứ mãi đeo bám? Hôm nay, hãy cùng kênh Cổ Nhân Xưa đi tìm hiểu về vấn đề này để làm rõ. Nếu chưa đăng ký theo dõi kênh thì hãy làm ngay nhé, nếu các bạn yêu thích kênh Cổ Nhân Xưa của chúng tôi. Nếu video này có ý nghĩa với các bạn thì hãy thả tim để nội dung được lan tỏa rộng rãi hơn. 1. Dương khí là nguồn sống vô hình. Trong cõi nhân gian mênh mông này, có những thứ vô hình nhưng quyết định sự sống còn của vạn vật. Ánh sáng mặt trời tuy không thể nắm giữ trong tay, nhưng lại nuôi dưỡng từng cành cây, ngọn cỏ. Không khí tuy không thể nhìn thấy, nhưng từng nhịp thở ra vào lại là sự tiếp nối của sinh mạng. Dương khí trong con người cũng là một thứ vô hình như thế. Không màu sắc, không hình dạng, nhưng có thể cảm nhận rõ rệt qua sự thịnh suy của sức khỏe, của tinh thần, của cả khí chất bên ngoài và nội lực bên trong. Theo y học cổ truyền phương Đông, dương khí là phần khí mang tính dương, đại diện cho sự vận động, ấm áp, thăng tiến, sinh trưởng. Nếu âm khí thiên về lạnh, tĩnh lặng, thu liễm, thì dương khí lại thiên về ấm nóng, chuyển động và mở rộng. Dương khí là ngọn lửa âm ỉ trong lò luyện kim của cơ thể, là ánh nắng mai sưởi ấm từng tế bào, đánh thức từng giọt máu, từng hơi thở, từng bước chân. Một người có dương khí đầy đủ, tự như đóa hoa đang kỳ nở rộ, sắc mặt hồng hào, ánh mắt sáng ngời, giọng nói ấm áp, nụ cười tươi tắn, thần sắc rạng rỡ, toát ra một luồng khí chất khiến người khác nhìn thấy liền sinh lòng kính trọng, yêu mến. Không những cơ thể khỏe mạnh, người ấy còn có một nội tâm tràn đầy năng lượng tích cực, dễ dàng tha thứ, dễ dàng mỉm cười, dễ dàng đứng dậy sau những lần vấp ngã. Ngược lại, một người thiếu hụt dương khí thì dẫu có dung mạo đẹp đẽ, phong thái chỉ còn như hoa tàn trước gió. Sắc mặt tái nhợt hoặc xám xịt, ánh mắt lờ đờ mệt mỏi, tay chân lạnh lạo, dễ ớn lạnh, dễ đổ mồ hôi không lý do. Tinh thần cũng trở nên yếu đuối, dễ lo âu, dễ trầm cảm, dễ buông xuôi trước những thử thách của đời. Trong Phật giáo, dương khí được nhắc đến dưới những khái niệm như chánh khí, tịnh khí hay phước khí. Một người tu hành chân chánh, giữ giới thanh tịnh, tâm từ bi rộng lớn, thì nơi thân họ tự nhiên phát ra một nguồn năng lượng sáng trong, khiến cho cỏ cây cũng như biết cúi mình, chim muông cũng đến gần không sợ hãi. Đức Phật từng dạy rằng, người giữ tâm an ổn, xa lìa sân hận, tham lam, si mê, thì thân tâm sáng rỡ như vầng nhật nguyệt giữa trời. Đó chính là biểu hiện của dương khí được nuôi dưỡng đến mức viên mãn. Nếu lấy tự nhiên mà viết, thì cây cối chính là những sinh linh phản ánh dương khí một cách sinh động nhất. Cây non vươn mình dưới nắng mai, từng chiếc lá mướt xanh đậm ánh sáng. Nhưng nếu thiếu ánh mặt trời, nếu đất lạnh, gió độc, thì cây chẳng thể sinh trưởng, lá úa vàng, cành khô cằn, rễ mục nát. Cũng vậy, đời người nếu thiếu dương khí thì có khác nào cây cối thiếu mặt trời. Dẫu bên ngoài cố gắng khoác lên vẻ ngoài tươi tắn, thì bên trong vẫn là một thân thể lạnh giá, một tâm hồn úa tàn, không còn sức sống để yêu thương, không còn động lực để vươn lên, không còn ánh sáng để thắp lên niềm tin, hy vọng. Dương khí suy giảm không chỉ khiến thân thể dễ nhiễm bệnh, cảm lạnh, đau nhức, tiêu hóa kém, tim mạch suy yếu, mà còn dẫn đến những tổn thương sâu sắc nơi tinh thần, chán nản, tuyệt vọng, dễ tức giận, dễ tự ti, dễ buông bỏ chính mình. Trong đạo Phật, con người được khuyên sống thuận theo tự nhiên, thuận theo nhân quả, thuận theo luân hồi sinh diệt. Một đời sống thuận tự nhiên, tức là đời sống biết bồi đắp dương khí từ những điều đơn giản nhất, giữ cho tâm mình an tịnh trước thị phi, giữ cho hơi thở mình dài sâu như dòng suối, giữ cho trái tim mình ấm nóng tình thương, dẫu thế gian có lạnh lùng, dẫu người đời có đổi thay. Một thân thể khỏe mạnh bắt nguồn từ một tâm hồn an lạc. Một tâm hồn an lạc lại bắt nguồn từ việc biết nuôi dưỡng dương khí từ gốc rễ, từ từng suy nghĩ thiện lành, từ từng hành động nhỏ bé mỗi ngày.
từ từng niệm tâm sáng trong giữa muôn vàng cám dỗ. Dương khí không phải thứ ai đó có thể ban tặng. Dương khí là kết quả của một đời sống tỉnh thức, biết yêu thương bản thân, biết thuận theo dòng chảy lớn của trời đất. Mỗi sáng mai thức dậy, nếu có thể đứng dưới ánh mặt trời, khẽ mỉm cười, hít thở sâu, biết ơn một ngày mới bắt đầu, thì bạn đã nuôi lớn thêm một chút dương khí cho chính mình rồi. Mỗi khi bão tố cuộc đời nổi lên, nếu có thể giữ lòng bình thản, không oán trách, không than van, thì bạn đã giữ vững dòng chảy dương khí của mình rồi. Cuối cùng, dương khí chính là hơi thở thầm lặng mà vĩ đại của sự sống. Hiểu về dương khí là hiểu rằng muốn đời mình tươi sáng, ấm áp, mạnh mẽ, trước hết phải thắp sáng được ánh mặt trời trong chính thân tâm mình. 2. Vì sao dương khí suy yếu, đời người trở nên u tối? Có những người thuở thiếu thời rực rỡ như ánh bình minh, đi tới đâu cũng mang theo tiếng cười, ánh mắt cũng đủ sưởi ấm lòng người khác. Nhưng rồi theo năm tháng, gương mặt ấy dần héo úa, ánh mắt ấy dần mờ đục, tiếng cười ấy thưa thớt, và lòng người ấy lạnh như sương khuya. Không phải vì họ thiếu may mắn hơn người, mà là vì trong vô thức họ đã để dương khí của mình hao mòn từng ngày. Dương khí không tự nhiên mất đi. Dương khí hao hụt từ những điều rất nhỏ, từ thói quen sinh hoạt trái tự nhiên, từ những cảm xúc tiêu cực kéo dài, từ những niềm tin sai lầm bám rễ trong tâm. Trước hết, dương khí suy yếu bởi lối sống sai lệch, thức khuya, dậy muộn, ăn uống thất thường, lạm dụng những thực phẩm lạnh, nhiều hóa chất, ít vận động, lười tiếp xúc với ánh nắng. Mỗi hành vi nhỏ tưởng chừng vô hại, nhưng lại như những cơn gió lạnh âm thầm thổi tắt ngọn lửa sinh mệnh bên trong. Theo y học cổ truyền, ban đêm là thời khắc âm khí thịnh, cơ thể cần được nghỉ ngơi để dưỡng dương, phục hồi sinh lực. Nếu thức khuya quá lâu, dương khí không được bồi đắp, ngược lại còn bị hao tổn. Cũng vậy, việc ăn uống quá lạnh, ăn sai giờ giấc, bỏ đói cơ thể hoặc làm tổn hại tỳ vị đều làm dương khí yếu đi. Trong kinh Phật cũng vậy, người tu hành cần biết tiết chế trong ăn uống, nghỉ ngơi đúng giờ, sống hòa hợp với thiên nhiên, bởi thân thể này là chiếc thuyền chở tâm thức vượt qua biển sinh tử. Thuyền mạnh thì mới qua sóng lớn, thân khỏe thì mới vững vàng trước những chông gai cuộc đời. Kế đến, dương khí hao mòn bởi tâm bệnh. Một người ôm lòng giận dữ triền miên, như kẻ ôm ngọn lửa trong lòng bàn tay, tự thiêu đốt chính mình trước khi thiêu đốt được người khác. Một người sống trong lo âu, sợ hãi, như con thuyền tròn trành trên sóng dữ, chẳng bao giờ có được sự thảnh thơi, an lạc. Mỗi ý niệm tiêu cực bùng lên là mỗi lần dương khí bị rút bớt đi một phần. Mỗi lần than thân trách phận, mỗi lần ganh ghét, oán hận là mỗi lần tự tay mình đóng thêm một lớp mây mù trên ánh sáng sinh khí của bản thân. Trong giáo lý nhà Phật, sân hận là độc dược, si mê là bóng tối, tham lam là xiềng xích. Chúng ta càng để tâm mình rơi vào những trạng thái ấy, dương khí càng nhanh chóng tiêu tan. Tâm sân hận, oán giận giống như nước lũ cuốn trôi mọi công đức đã tích lũy. Tâm hoan hỷ, từ bi lại giống như mạch suối ngầm, nuôi dưỡng đời sống âm thầm mà bền bỉ. Một nguyên nhân sâu xa khác làm dương khí suy yếu chính là vì mất niềm tin. Niềm tin vào bản thân, niềm tin vào cuộc đời, niềm tin vào nhân quả, vào sự vận hành mầu nhiệm của vũ trụ. Khi con người không còn niềm tin, họ sống lơ lửng giữa những lo toan và nghi hoặc, không dám yêu, không dám hy vọng, không dám mơ ước. Lòng ngập tràn hoài nghi, nên ánh sáng trong tâm cũng dần tắt liệm. Đức Phật từng dạy rằng niềm tin, sa đự là cửa ngõ dẫn vào mọi thiện pháp. Không có niềm tin, không thể có tinh tấn. Không có tinh tấn, không thể có trí tuệ. Không có trí tuệ, đời sống chỉ là chuỗi ngày tối tăm và hoang mang. Nhìn ra tự nhiên, cây cối nếu bị gió lạnh thổi liên tục, đất đai khô cằn, ánh sáng mờ mịt, thì dù có giống tốt đến đâu cũng không thể sinh trưởng mạnh mẽ. Con người cũng vậy. Nếu tâm thức luôn bị phủ đầy bóng tối của sân si, nếu thói quen sống trái với tự nhiên, nếu niềm tin bị xói mòn bởi thất vọng, thì dương khí chẳng thể tồn tại lâu bền. Một đời người, từ ánh bình minh của tuổi trẻ đến bóng hoàng hôn của tuổi già, là một hành trình liên tục bồi đắp hoặc hao hụt dương khí.
Không có ai tự nhiên khỏe mạnh, hạnh phúc mãi mãi. Chỉ có những người biết gìn giữ nguồn sống vô hình ấy bằng một đời sống thuận theo đạo lý, thuận theo tự nhiên, thuận theo luật nhân quả. Vậy nên, nếu hôm nay ta cảm thấy đời mình mệt mỏi, tâm mình tối tăm, ánh sáng trong lòng lụi tắt, đừng vội trách cuộc đời bạc bẽo. Hãy quay về, nhìn lại cách mình đang sống, cách mình đang nghĩ, cách mình đang tin. Hãy chậm rãi thắp lại từng đốm sáng nhỏ trong tim mình. Một cái ôm chân thành, một lời tha thứ nhẹ nhàng, một niềm tin bé nhỏ vào điều thiện lành. Bởi vì dương khí không đến từ đâu xa. Dương khí chính là ánh sáng mà mỗi người tự thắp lên cho chính đời mình. 3. Làm sao để bồi dưỡng dương khí trong thời đại nhiễu loạn? Trong thời đại hôm nay, khi thế giới luôn chuyển mình từng giờ, từng phút, khi mạng xã hội đưa mọi tin tức vui buồn vào tận giấc ngủ, và khi con người bị cuốn vào guồng quay vội vã của thành công, thất bại, được mất, thì việc giữ cho dương khí không hao tổn mỗi ngày đã trở thành một thử thách lớn lao. Nhưng không vì thế mà ta bất lực. Giống như giữa mùa đông lạnh giá, vẫn có thể nhóm lên một bếp lửa. Giữa bão giông, vẫn có thể dựng một mái hiên bình yên cho tâm hồn mình nương tựa. Nuôi dưỡng dương khí hôm nay, trước hết là học lại cách sống chậm. Đừng vì tiếng gọi vội vã ngoài kia mà đánh rơi sự tỉnh thức bên trong mình. Một bữa cơm, hãy ăn bằng cả lòng biết ơn. Một hơi thở, hãy hít sâu và cảm nhận từng luồng khí mát lành đi qua thân thể. Một giấc ngủ, hãy trao cho nó sự trân trọng bằng cách đặt xuống mọi ưu phiền trước khi nhắm mắt. Sống chậm không có nghĩa là làm mọi việc chậm chạp. Sống chậm là biết dành thời gian cho những điều nuôi dưỡng đời sống nội tâm, là chọn lọc những gì mình tiếp nhận, là không để bản thân bị bào mòn bởi những thị phi vô nghĩa, những ồn ào xa lạ. Kế đến, hãy học cách thở. Thở sâu, thở đều, thở chánh niệm. Bởi hơi thở chính là nhịp cầu nối giữa thân và tâm. Một hơi thở an ổn thì thần trí sáng suốt. Một hơi thở vội vã, đứt đoạn thì tâm hồn cũng xao xát, chông chênh. Trong nhà thiền, chỉ cần an trú trong từng hơi thở ra vào đã là bước đầu vững chắc để an tâm, dưỡng khí, chuyển hóa nội lực bên trong. Không phải tìm kiếm đâu xa. Dương khí mạnh mẽ hay yếu ớt, trước hết nằm trong từng hơi thở mà ta thực tập mỗi ngày. Tiếp nữa, hãy dành thời gian kết nối với thiên nhiên. Tắm mình trong ánh nắng sớm, đi bộ trên thảm cỏ mềm, nghe tiếng gió qua hàng cây, cảm nhận nhựa sống len lỏi qua từng kẽ lá. Thiên nhiên là người mẹ vĩ đại, luôn ban tặng dương khí thuần khiết nhất cho những ai biết lắng nghe, biết hòa mình, biết trân trọng. Mỗi sáng sớm, thay vì cầm điện thoại lướt mạng, hãy mở cửa sổ, hít một hơi thở dài, đón ánh mặt trời. Chỉ một thói quen nhỏ ấy thôi cũng đủ để thắp lại ngọn lửa sinh khí trong cơ thể vốn đã liệm dần vì cuộc sống quá bận rộn. Ngoài ra, để bồi dưỡng dương khí, không thể thiếu việc tu tập tâm từ bi và hoan hỷ. Một người càng oán trách nhiều, dương khí càng cạn kiệt nhanh chóng. Một người càng biết cảm ơn, càng dễ dàng nuôi lớn năng lượng sống. Biết ơn những điều nhỏ bé, biết ơn những người đã đi qua đời mình, dù chỉ để lại một bài học đau đớn. Biết ơn chính bản thân mình đã mạnh mẽ đến tận bây giờ. Tâm từ bi không phải là một điều gì xa vời. Đó là mỗi lần ta nhẫn nhịn thêm một câu khi bị xúc phạm, mỗi lần ta chịu khó giúp người khác một tay dù đang bận rộn, mỗi lần ta biết buông tha những giận hờn cũ kỹ, trả lại cho mình một trái tim trong sáng hơn. Trong Phật Pháp, người biết bố thí, hành thiện, tu tâm từ bi là người đang bồi đắp ánh sáng cho tự thân, làm lớn mạnh dương khí nội tại, khiến cho thần sắc ngày càng tươi nhuận, khí lực ngày càng sung mãn, tâm hồn ngày càng thông dong tự tại. Cuối cùng, một yếu tố vô cùng quan trọng chính là bảo hộ niềm tin của mình. Niềm tin vào nhân quả, niềm tin rằng mọi thiện lành mình gieo hôm nay nhất định sẽ nở hoa trong ngày mai. Niềm tin rằng dù có vấp ngã thì đó cũng chỉ là một đoạn đường, chứ không phải toàn bộ hành trình. Khi có niềm tin, tâm sẽ không dễ dàng bị những nghịch duyên cuốn trôi. Khi tâm vững, dương khí vững. Khi dương khí vững, đời sống tự nhiên trở nên an hòa, sáng rỡ như hoa nở đúng mùa. Có thể ta không tránh được tất cả những biến động,
những nỗi buồn, những thử thách, nhưng ta có thể chọn cách đối diện bằng một nội tâm mạnh mẽ, một dương khí đầy đặn, một lòng tin vững chãi. Bởi vì rốt cuộc, dương khí không chỉ là năng lượng sinh học đơn thuần. Dương khí còn là biểu hiện của một tâm hồn được nuôi dưỡng bởi từ bi, trí tuệ và sự tỉnh thức giữa dòng đời vô thường. Như một ngọn đèn, dù giữa gió lớn, chỉ cần có bàn tay chăm sóc, vẫn có thể cháy mãi không tàn. Dương khí trong mỗi chúng ta cũng vậy. Chỉ cần đủ tình thương, đủ kiên nhẫn, đủ tỉnh thức, thì giữa bao giông bão, ta vẫn có thể sống đời an vui, thông dong, vững chãi. 4. Những dấu hiệu cho thấy dương khí đang hồi phục và nở rộ trong đời sống. Có những thay đổi rất âm thầm, lặng lẽ, nhưng ai đã từng trải qua đều hiểu đó là những dấu hiệu tuyệt vời, chứng tỏ rằng dương khí trong thân tâm đang dần hồi sinh và lớn mạnh trở lại. Dấu hiệu đầu tiên, dễ nhận thấy nhất, chính là ánh mắt sáng hơn, nụ cười tự nhiên hơn. Không cần phải cố gắng gượng ép, không cần phải che giấu nỗi buồn sau những lớp mặt nạ. Chỉ cần một ánh nhìn, một cái gật đầu, một nụ cười nhỏ cũng có thể cảm nhận được luồng sinh khí ấm áp đang chảy trong từng tế bào. Khi dương khí hồi phục, người ta bỗng dưng yêu đời hơn, yêu người hơn. Những gì trước kia từng khiến ta cau có, nay chỉ khiến ta mỉm cười buông tay. Những điều nhỏ nhặt từng là nguồn cơn của phiền não, nay lại hóa thành hạt bụi bay qua tâm trí, chẳng để lại chút dấu vết nào. Dấu hiệu thứ hai, đó là giấc ngủ trở nên an lành. Không còn những đêm trằn trọc, mộng mị, nửa tỉnh nửa mê. Không còn những buổi sáng thức dậy mà thân thể nặng trĩu như vác cả một bầu trời u ám. Chỉ còn lại những giấc ngủ sâu, êm đềm như một dòng suối mát lành chảy qua tâm hồn mệt mỏi. Mỗi lần thức dậy, thân thể nhẹ nhàng như mây, tinh thần sáng suốt, lòng tràn ngập cảm giác biết ơn vì còn có thêm một ngày nữa để sống, để yêu, để tu sửa. Dấu hiệu thứ ba, đó là sức khỏe thể chất chuyển biến một cách nhiệm màu. Những cơn đau đầu vặt vãnh, những cơn mỏi mệt không nguyên cớ, những lần ốm vặt triền miên tự nhiên thưa thớt dần. Khí sắc của da, thần thái của ánh mắt, dáng điệu của cơ thể, tất cả như được tiếp thêm sinh lực mới. Không cần thuốc bổ đắt tiền, không cần những phương pháp dưỡng sinh cầu kỳ. Chỉ cần nội tâm bình ổn, tâm từ bi lớn dần, thì dương khí tự nhiên tụ về, sức khỏe tự nhiên thăng hoa. Dấu hiệu thứ tư, sâu sắc hơn, đó là tâm hồn trở nên rộng lớn và vững chãi. Trước những lời khen, không kiêu ngạo. Trước những lời chê, không tự ti. Trước vinh hoa, không vội mừng. Trước khổ nạn, không vội oán. Mọi được mất, thịnh suy của cuộc đời đều có thể đón nhận bằng ánh mắt bình thản, như một người đang ngồi ngắm mây trôi, nước chảy. Con người hỏi, làm sao biết tâm mình đã an, dương khí đã mạnh? Câu trả lời giản dị lắm. Đó là khi trái tim bạn, dù đang đứng giữa thị phi của nhân gian, vẫn có thể giữ một khoảng trời trong vắt cho riêng mình, không vương bụi bặm. Dấu hiệu thứ năm, kỳ diệu vô cùng, đó là sự thu hút tự nhiên mà không cần nỗ lực. Người có dương khí đầy đặn, tự như một đóa hoa đang kỳ nở rộ, hương sắc tự nhiên tỏa ra khắp nơi. Không cần phô trương, không cần tìm kiếm sự chú ý, chỉ cần hiện diện đã khiến người khác cảm thấy dễ chịu, ấm áp, muốn lại gần, muốn sẻ chia. Đó chính là từ trường thiện lành, từ một nội tâm đầy ánh sáng mà thành. Trong kinh điển Phật giáo có nhắc rằng tâm như mặt trời, chiếu soi vô lượng thế giới. Người có tâm thanh tịnh, tự nhiên có ánh sáng, chiếu rọi tất cả, làm cho chúng sanh an vui. Ánh sáng ấy không đến từ trang sức hay danh vọng. Ánh sáng ấy chỉ có thể nảy nở từ chính sự tu dưỡng nội tâm, từ dương khí được nuôi lớn bằng tình thương, trí tuệ và chánh niệm mỗi ngày. Cũng cần nhắc rằng dương khí hồi phục không phải là một quá trình ngày một ngày hai. Nó là sự kiên nhẫn, bền bỉ, từng chút một. Mỗi lần biết nhẫn nại trước nóng giận, mỗi lần biết buông xả một oán thù cũ kỹ, mỗi lần biết lặng lẽ gieo một hạt giống thiện lành, dù chẳng ai hay biết. Tất cả những việc nhỏ ấy âm thầm dưỡng khí, âm thầm chuyển hóa, để rồi một ngày đẹp trời nào đó, chính bạn cũng phải ngạc nhiên vì sức sống mãnh liệt đang tuôn chảy trong mình. Dương khí, suy cho cùng, không chỉ là một khái niệm y học,
Dương khí là lời nhắc dịu dàng rằng muốn đời sống bên ngoài tươi đẹp, trước tiên phải thắp sáng đời sống bên trong. Dương khí là ngọn lửa thầm lặng, chỉ ai đủ kiên trì nhóm lên mới có thể sưởi ấm chính mình và những người chung quanh. Và rồi, khi nội tâm bạn trở thành một vầng dương dịu dàng, bạn sẽ nhận ra không cần cầu mong thêm ánh sáng từ bên ngoài nữa, bởi chính bạn đã trở thành một mặt trời nhỏ, chiếu sáng từng bước đi trong cõi đời này. Tại sao người ít dương khí thì bệnh tật kéo tới? Trong cõi người ta có những nỗi khổ không thành tiếng, có những niềm đau không ai nhìn thấy. Một trong những nỗi khổ âm thầm ấy chính là khi dương khí trong thân thể suy kiệt dần, như ngọn đèn cạn dầu giữa đêm đông. Dương khí, theo y học cổ truyền, chính là sức đề kháng tự nhiên của cơ thể, là lớp áo giáp vô hình bảo vệ chúng ta trước sự xâm nhập của bệnh tật, thời tiết khắc nghiệt và những biến động bất thường từ bên ngoài, là dòng năng lượng ấm áp nuôi dưỡng từng tế bào, từng hơi thở, từng nhịp đập trong ta. Thế nhưng, khi dương khí yếu đi, cả hệ thống phòng thủ ấy cũng yếu theo. Thân thể trở nên lạnh lẽo, tuần hoàn máu trì trệ, nội tạng hoạt động kém hiệu quả. Cái lạnh thấm vào xương tủy, làm cho đầu óc lúc nào cũng nặng nề, tay chân lúc nào cũng rã rời, lòng dạ lúc nào cũng u uất. Bệnh tật từ đó mà âm thầm kéo tới. Ban đầu chỉ là những dấu hiệu nhỏ, một cơn cảm lạnh dai dẳng, một cơn đau nhức lưng, mỏi gối không lý do, một cơn mệt mỏi kéo dài mà không cách nào giải thích nổi. Rồi dần dần, hệ tiêu hóa trở nên yếu ớt, ăn uống không còn ngon miệng, cơ thể dễ bị táo bón, đầy bụng, khó tiêu, thậm chí sinh ra viêm dạ dày, đại tràng mãn tính. Xương khớp cũng bắt đầu biểu tình. Những cơn đau âm ỉ nơi đầu gối, nơi thắt lưng, nơi vai gáy, như những lời thì thầm nhắc nhở rằng cơ thể đã yếu đi từ bên trong. Không chỉ đơn thuần là do tuổi tác, nguy hiểm hơn nữa, thiếu dương khí còn ảnh hưởng trực tiếp đến tinh thần. Khi dương khí suy, thần trí trở nên mù mờ, rối loạn, tâm trạng dễ rơi vào lo âu, buồn chán, sợ hãi vô cớ. Có người ngày xưa vốn hoạt bát, vui vẻ, chỉ sau một thời gian chịu đựng áp lực, thiếu ngủ, ăn uống thất thường, dương khí hao tổn, bỗng trở nên trầm lặng, u uất, mất đi niềm tin vào cuộc đời. Trầm cảm, lo âu, mất ngủ không chỉ là vấn đề tâm lý, mà còn là hệ quả tất yếu khi khí dương trong cơ thể cạn kiệt, như ngọn đèn không còn dầu, chỉ chực chờ liệm tắt. Tôi nhớ có lần, một người quen tâm sự rằng ngày trước cô ấy là người luôn vui tươi, khỏe mạnh. Thế rồi áp lực công việc đổ dồn, cô thường xuyên thức khuya, ăn uống thất thường, ít tiếp xúc với ánh nắng mặt trời. Chỉ trong vòng 1 năm, sức khỏe cô xuống dốc không phanh. Cảm lạnh liên miên, viêm họng tái đi tái lại, tiêu hóa kém, tâm trạng thất thường, người lúc nào cũng lạnh toát như băng. Đi khám khắp nơi, uống đủ loại thuốc, nhưng bệnh tình vẫn không khá lên bao nhiêu. May thay, có người chỉ cho cô một con đường hồi phục, tăng dương khí tự nhiên. Bắt đầu từ những việc nhỏ nhất: ngủ sớm, dậy sớm, tiếp xúc với ánh nắng sớm mỗi ngày, ăn những thực phẩm ấm nóng, dưỡng khí như gừng, hành, tỏi, kỷ tử, tập thở sâu, đi bộ thong thả dưới nắng, giữ tâm an, tập từ bỏ oán giận, phiền não, bồi dưỡng lòng biết ơn từng điều nhỏ bé trong cuộc sống. Chỉ sau 3 tháng kiên trì, cơ thể cô thay đổi một cách rõ rệt, giấc ngủ sâu hơn, cảm lạnh biến mất, tiêu hóa cải thiện, tinh thần phấn chấn trở lại, ánh mắt long lanh như ngày nào. Đến lúc ấy, cô mới hiểu rằng dược thảo có thể chữa bệnh cho xác thân, nhưng chỉ có dương khí hồi phục mới thực sự chữa lành cả thân và tâm. Phật Pháp dạy rằng tâm là gốc, thân là ngọn. Tâm an, thân an. Tâm loạn, thân suy. Dương khí cũng vậy, không chỉ dưỡng từ bữa ăn, giấc ngủ, mà còn phải dưỡng từ nội tâm sáng suốt và hiền hòa. Một tâm hồn chứa đầy sân hận, đố kỵ, oán thán, dẫu có uống thuốc bổ, dẫu có tập luyện chăm chỉ, dương khí cũng khó lòng tụ lại. Ngược lại, một tâm hồn biết yêu thương, biết buông xả, biết an trú trong hiện tại, thì tự nhiên dương khí vượng lên, thân thể như cành cây được tưới mát bằng ánh sáng dịu dàng của bình minh.
Khi hiểu được điều ấy, ta sẽ không còn thờ ơ với việc dưỡng khí cho chính mình, không còn phí hoài thanh xuân trong những cơn sân si và lo lắng, không còn vắt kiệt thân tâm cho những bon chen vô nghĩa, mà sẽ biết trân trọng từng hơi thở, từng bước chân, từng khoảnh khắc sống bình yên. Bởi vì dưỡng dương khí không chỉ là giữ cho thân thể khỏe mạnh, dưỡng dương khí còn là dưỡng mệnh, dưỡng tâm, dưỡng một cuộc đời nhẹ nhàng mà vững chãi giữa bể dâu vô thường của kiếp người. Trong suốt hành trình này, ta đã hiểu rằng dương khí không chỉ là một khái niệm y học, cũng không phải là điều xa vời trừu tượng. Dương khí chính là gốc rễ âm thầm nhưng mạnh mẽ nâng đỡ toàn bộ đời người. Một cây cổ thụ có thể trụ vững giữa giông bão là nhờ bộ rễ ăn sâu vào lòng đất. Một con người có thể an nhiên giữa sóng gió cuộc đời là nhờ dương khí vững vàng lan tỏa từ bên trong. Dương khí là ngọn nguồn của sinh lực, là hơi ấm nuôi dưỡng sự sống, là ánh sáng ẩn sâu trong tâm hồn mỗi người. Khi ánh sáng ấy rực rỡ, nội tâm sẽ an hòa, sức khỏe sẽ thịnh vượng, cuộc đời sẽ tự nhiên hanh thông. Khi dương khí đầy đủ, thân thể sẽ như dòng suối xuân tuôn chảy, dồi dào và tươi mát. Khi dương khí viên mãn, tâm hồn sẽ như đóa sen giữa hồ sâu, thanh tịnh mà bất động trước mọi sóng gió. Mọi đau khổ, bệnh tật, thất bại dù lớn đến đâu cũng chỉ như sương mờ khi đứng trước ánh nắng bình minh. Không cần cố gắng gạt bỏ, không cần phải đấu tranh. Chỉ cần ánh sáng nội tâm được thắp lên, tự nhiên sương sẽ tan, tự nhiên bóng tối sẽ lùi xa. Đó là sức mạnh âm thầm nhưng bất bại mà tạo hóa đã trao cho mỗi người. Chỉ cần ta biết gìn giữ, chăm sóc, nuôi dưỡng mỗi ngày thì chẳng có khổ đau nào đủ sức vùi lấp được ánh sáng ấy. Và như lời cổ nhân đã từng dạy, thân cường thì bệnh chẳng sinh, tâm sáng thì phước tự đến. Tất cả đều bắt đầu từ việc thắp lên và nuôi dưỡng ngọn đèn dương khí trong lòng mình. Vậy nên, từ hôm nay, ngay từ giây phút này, hãy tự mình thắp lên ngọn đèn dương khí trong tâm. Bằng cách ngủ sớm, thức dậy cùng ánh mặt trời. Bằng cách ăn uống thanh đạm, cân bằng âm dương. Bằng cách bước ra ngoài thiên nhiên, đón nhận khí trời tinh khiết. Bằng cách sống thiện lành, buông oán trách, trồng thêm những hạt giống yêu thương. Hãy để mỗi hơi thở bạn hít vào là một luồng ánh sáng mới. Hãy để mỗi nụ cười bạn nở ra là một ngọn gió mới thổi vào cõi lòng an lạc. Hãy sống một đời an vui, khỏe mạnh và thịnh vượng, không chỉ cho chính mình mà còn để ánh sáng ấy lan tỏa, sưởi ấm những người xung quanh. Như một mặt trời nhỏ, lặng lẽ tỏa sáng trong cõi nhân gian mịt mùng này. Bởi vì bạn sinh ra là để khỏe mạnh, bạn sinh ra là để hạnh phúc, bạn sinh ra là để trở thành ánh sáng.